Hai người tới đều có thần thái tiều tụy, thấy lạ mọi người liền bu tới hỏi han. Sắc mặt của hai người rất khó coi, là đã có chuyện gì sao? 3 ngày trước khi trên đường tới đây chúng tôi đã gặp Châu sư thúc. Ô, Châu sư thúc vẫn còn sống sao? Vậy thì hay quá rồi. Khưu Sứ Cơ sau khi nghe báo cáo biết Chu sư thúc còn sống thì vui mừng ra mặt. Hai người đó để cho mọi người ngớt miệng bàn tán thì bắt đầu kể tiếp. Lúc đó Châu sư thúc đang tỉ thí khinh công với hai người nữa. Mà hai người đuổi theo dường như lại là Đông Tà Hoàng Dược Sư và Tây Độc Âu Dương Phong mới ghê chứ. Ô, là cha đã đến Trung Nguyên rồi sao? Hoàng Dung hóng hớt nghe đến đây thì cũng không cảm thấy bất ngờ vì kiểu gì ông già cha đi tìm cô ta. Nói ra lại hổ thẹn, chúng tôi cong đít đuổi theo bọn họ được hơn 100 dặm thì đuối quá nên đã mất dấu bọn họ. Chúng tôi trên đường tìm kiếm Chu sư thúc nhưng không thấy đâu cả, sau đó lại gặp bang chủ Thiết trưởng bang. Là Thiết trưởng Thủy Thượng Phiêu Cầu Thiên Nhẫn sao? Khưu Sứ Cơ lang bạt giang hồ nhiều nên vừa nghe tên đã biết ngay là ai. Chúng tôi vừa gặp ông ta thì liền hỏi tiền bối có thấy Châu sư thúc không? Ông ấy liền trả lời là chính mắt ông ấy đã thấy Hoàng Dược Sư đã giết chết sư thúc rồi. Nghe đến đây cả đám thất tử như bị sét đánh tải ngang, vừa vui vì tin sư thúc còn sống giờ chưa kịp gặp mặt thì lại đã chia xa. Hoàng đảo chủ sao lại đi giết Chu đại ca chứ? Thôi xong rồi, lần này thì toang thật rồi. Quách Tĩnh và Hoàng Dung ngồi trong mật thất nghe câu được câu không nên rất kinh hãi về thông tin này. Khưu Sứ Cơ nghe xong thì lửa nộ bùng lên, ông ta gồng người thề độc sẽ lấy mạng của Hoàng đảo chủ để báo thù cho sư thúc của mình. Cầu lão tiền bối còn dặn chúng tôi tập hợp 7 người lại mà giết Hoàng Dược Sư, chúng ta nhất quyết phải trả mối thù này cho sư thúc. Khoan đã nào, chưa nhìn thấy thì thầy sư thúc thì chưa rõ sự tình, lẽ nào chúng ta lại hồ đồ đi tin lời người khác nói một phía vậy sao? Vẫn là Mã Ngọc tiền bối tỉnh táo tẩu hơn người, nhưng người khác, ông ta không bị cảm xúc chi phối mà bình tĩnh suy xét kỹ lưỡng. Chu sư thúc bị Hoàng Dược Sư đánh văng xuống vực, cầu lão tiền bối có đưa chúng tôi đến xem nhưng từ bên trên nhìn xuống thì không thấy thi thể đâu nữa. Nói thì nói vậy nhưng Hoàng Dược Sư và Chu sư thúc không thù không oán. Khưu sư nhất cũng tỏ ra ngờ vực về tình tiết của sự việc, nhưng Tôn Bất Nhị lại chõ móm chêm vào. Hoàng Dược Sư tính khí cổ quái, ông ta giỏi thì có giỏi nhưng gian ác cũng có thừa, hành sự hỉ nộ khó đoán nên nếu ông ta giết Chu sư thúc cũng không phải là không thể. Khưu Sứ Cơ sau khi nghe mọi người nói xong thì vỗ mạnh xuống bàn đưa ra chủ ý chung cho cả đám đạo sĩ. Đợi Giả sư đệ đến hội quân thì chúng ta sẽ cùng đi tìm Hoàng Dược Sư tính toán lại sổ sách, ta không tin Thiên Canh Bắc Đầu kiếm trận của sư tôn sáng tạo ra không đối phó lại được ông ta. Lời nói của Khưu Sứ Cơ như sao bắt đầu chỉ đường dẫn lối nên cả đám thất tử lập tức đồng thuận không bàn ra tán vào nữa. Hội ý xong xuôi 6 người toàn chân giáo lại cùng nhau đợi thêm một ngày nữa. Đêm nay là đêm cuối cùng trị thương của Quách Tĩnh, 7 ngày miệt mài điều tức nội thương của anh ta đã giảm đi nhiều, vết thương trên ổ bụng cũng đã liền lại. Chỉ còn mấy canh giờ nữa thì ta sẽ hồi phục hoàn toàn rồi. Đây là thời điểm quan trọng nhất đó, chúng ta không được buông lơi cánh tay. Nếu sơ sẩy để khí tức đi vào bồn đảo thì mọi công lao mấy ngày qua cực khổ đều tiêu tán hết, đến khi đó cũng sẽ vong mạng luôn đó. Dung Nhi muội có cảm thấy lo sợ không? Sợ gì mà không sợ chứ? Hai người Quách Tĩnh Hoàng Dung trong thời khắc quyết định nói ra những lời cảm kích động viên lẫn nhau. Tình cảm và ơn nghĩa của họ dành cho nhau càng lúc càng trở nên sâu đậm. Việc Hoàng Dung toàn tâm toàn ý trị thương cho Quách Tĩnh làm anh ta cảm kích và hạnh phúc vô cùng. Anh em toàn chân giáo đang kẻ đứng người ngồi huyên thuyên thì bỗng có tiếng động lạ. Là tiếng của Giả sư đệ. Bình Nhi, con mau ra xem thử đi. Doãn Chí Bình nghe Khưu Sứ Cơ nói vậy liền ra mở cửa. Cửa vừa mở thì một người hớt hải bước vào nhanh rồi gấp rút đóng ngay cửa lại. Hành động gấp gáp này của anh ta làm Khưu Sứ Cơ nhận thấy có điều bất thường, vội lên tiếng hỏi. Giả sư đệ, sao đệ lại tê tua như thế? Là Mai Siêu Phong, con yêu phụ đó đã đến rồi. Người đang la hoàng này là Trường Chân Tử Giả Sứ Đoan. Cái rể cơ, mau đỡ Giả sư đệ vào trong, con yêu phụ đó tới đây làm cái rể vậy chứ? Vừa nghe 3 tiếng Mai Siêu Phong, Khưu Sứ Cơ giật nảy người vội lao ngay ra cửa. Vừa đến sát cửa chính, Khưu Sứ Cơ bỗng dừng lại đứng như trời trồng. Ta đến rồi, sát khí này mạnh quá. Những người còn lại cũng cảm thấy một luồng áp lực đè nén đến nghẹt thở. Thái độ của Khưu Sứ Cơ và cái tên Mai Siêu Phong làm không khí trong quán rượu trở nên căng thẳng tột độ. Ngoài sân thiết thi Mai Siêu Phong như đằng Vân Giá Vũ đã đến, sát khí mà bà ta tỏa ra vây kín lấy người của Khưu Sứ Cơ. Đứng cách nhau qua một cánh cửa toàn là cao thủ thượng thừa, hai bên đều biết đối phương là kẻ rất lợi hại nên không ai dám thả lòng một khắc nào. Bọn họ định thần đề cao cảnh giác cao độ, một trận ác chiến không thể tránh khỏi sẽ xảy ra tại đây. Mai Siêu Phong thổ kình vào hai tay, sau một tiếng thét lớn song chảo của bà ta đã đánh ra khơi mào cho trận chiến này. Cánh cửa trước mặt của Khưu Sứ Cơ vỡ toang. Chảo kình bá đạo tạo ra hình tướng một bàn tay như muốn tóm lấy Khưu Sứ Cơ.
không khí chết chóc lập tức bao trùm tử quán, chiến hỏa mãnh liệt bùng cháy làm Khưu Sứ Cơ cảm thấy một áp lực kinh người đang ập tới mình. Cát đá vỡ vụn kết hợp với hình tướng của kình chảo như móng vuốt ác ma từ địa ngục trồi lên tuyệt diệt mọi sinh linh trong chốn nhân gian. Nói về Thiên Canh Bắc Đầu thì đây là huyền môn công phu tối thượng của Toàn Chân giáo phái. Bộ môn võ công này lấy phương vị Bắc Đầu tinh trên trời mà hành ra trận pháp, lần lượt là Thất Tinh, Thiên Xu, Thiên Triển, Thiên Cơ, Thiên Quyền, Ngọc Hoành, Khai Dương, Giao Quang. Chỉ cần theo phương vị đó sắp xếp một người đối địch, còn lại liên thủ phối hợp thì biến ảo vô cùng. Năm đó Vương Trùng Dương đã bỏ bao tâm huyết sáng tạo trận pháp này. Đây là tinh hoa võ học của Toàn Chân giáo nên không cần nói nhiều cho dài dòng thì uy lực của nó khi sơ lược qua ai cũng đã biết. Càng thông tuệ đặc tính của các vì sao thì càng có thể sử dụng sức mạnh thần bí của chúng. Người hành công sẽ nắm hết được ưu thế thiên thời địa lợi, nhờ đó công lực bạo tăng. Đàm Sứ Trung chạy vào quán rượu Hoang Tề Hội cùng các sư huynh đệ thì đồng thời Mai Siêu Phong cũng đã đuổi kịp tới nơi. Chảo thế hung mãnh của bà ta sử ra nhưng Khưu Sứ Cơ không hề tỏ ra nao núng. Ông ta hai tay cũng vận múa tụ khí vào trường. Khưu Sứ Cơ hai chân dạng rộng xuất ra phục xương phá băng trường pháp toàn lực nghênh đỡ chảo này của Mai Siêu Phong. Trường pháp băng hàn ngưng tụ thành một tảng băng lớn hóa giải chảo kình của Mai Siêu Phong. Không những vậy, trường thế chưa tận lao thẳng vào Mai Siêu Phong. Mai Siêu Phong chẳng hề e dè tung trường ra đối đầu trực diện, kình lực băng hàn bị bà ta đánh văng ra còn bị dội ngược vào đối thủ. Khưu Sứ Cơ không ngờ được chuyện này nhưng ông ta đối địch không chút lơ là, chỉ với một trường quét ngang đã hóa giải đòn phản kích. Mai Siêu Phong đã tới thì e rằng Hoàn Dược Sư cũng sẽ tới theo, tình thế chéo ngoe này e rằng một trận đại chiến là khó mà tránh khỏi. Khưu Sứ Cơ đích mục dung nhan của Mai Siêu Phong thì trong lòng lo lắng lắm, còn Mai Siêu Phong sau khi triển lộ oai lực của mình thì cũng lững tha lững thững bước vào trong quán rượu. Là Toàn Chân thất tử ư? Mai Siêu Phong đúng là tính không ai bằng, vừa bước chân vào trong nhà đã biết bên trong đủ mặt Toàn Chân thất tử không thiếu em nào. Còn bên trong mật thất Quách Tĩnh và Hoàng Dung đang lo ngay ngáy vì đây là thời điểm quan trọng, bọn họ đang trong liệu trình trị thương cuối cùng. Nếu cuộc chiến của những kẻ hiếu động ngoài kia thật sự diễn ra sẽ phá nát cái mật thất này, đến khi đó mọi công lao sẽ hóa công toi hết. Bên ngoài Khưu Sứ Cơ cũng đã xuất khẩu nẹt bô đèn đẹt. Yêu phụ, có đủ mặt Toàn Chân thất tử ở đây, nhà ngươi đừng có hung hăng húng liều thái quá. Nghe thấy Khưu Sứ Cơ đen nẹt lại thêm đám Toàn Chân thất tử cũng không phải hạng dễ gặp nên Mai Siêu Phong không dám khinh địch, bà ta ngay lập tức móc hàng ra ngay. Cây roi da dài cả trượng được quán đầy kình lực quất chan chát xuống đất làm đất đá vỡ tung bay bắn lung tung. Danh tiếng cùng hành vi trào sân đầy manh động này tạo nên khí thế kinh người. Khưu Sứ Cơ nhìn động tác cơ thể này của Mai Siêu Phong biết không có cơ hội ở không nữa liền lên tiếng cảnh tỉnh đồng bọn. Mọi người mau chuẩn bị nghênh chiến. Lời Khưu Sứ Cơ chưa ra hết khỏi mồm của ông ta thì tiếng hét khai chiến đã được Mai Siêu Phong phát ra. To be continued.